Xin chào tất cả các bạn đã theo dõi video. Video này mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách khắc phục cái tình trạng bị bỏ mũi đầu vào ở máy lập trình nhé. Thì đối với những cái hàng mà chúng ta may những hàng chỉ bóng, chỉ cước mà chỉ trên to dưới to, mà những hàng mỏng thì nó hay gặp cái tình trạng là bị bỏ mũi ở đầu vào nhé. Thì con máy của mình bây giờ đang gặp cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu vào. Thì bây giờ mình sẽ chạy thử cho các bạn xem này. Đó, thì cái đầu vào đấy, cái đầu bắt đầu vào nó bị bỏ mũi này. Đó, thì bây giờ mình sẽ quay sang mặt dưới cho các bạn xem nhé. Thì các bạn nhìn thấy đây chính là cái ô lập trình của mình vừa may xong. Đó, thì các anh chị nhìn thấy là cái đầu vào của nó đã bị bỏ mất một cái mũi đầu vào này nhé. Thì bắt đầu đến đường thứ hai nó bắt đầu nó ăn chỉ này. Thì cái tình trạng này nó hay gặp ở đối với những cái mặt hàng mà chúng ta may hàng chỉ màu đen này, nó trơn, và những cái hàng mỏng thì nó hay gặp cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu vào này. Thì video này mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách khắc phục và xử lý cái tình trạng bị bỏ mũi đầu vào này, để cho các bạn chạy máy của chúng ta nó không bị bỏ mũi nữa nhé. Thì mình cũng nói về cái nguyên nhân nó gây đến cái tình trạng bị bỏ mũi đầu vào này thì nó rất nhiều nguyên nhân. Thì bước thứ nhất là chúng ta phải kiểm tra thoi suốt này, cho đến dao cắt chỉ này, và cái thứ ba nữa là đến vẽ bài, và cái thứ thì chúng ta phải chỉnh chuẩn thì nó mới hết được cái tình trạng bị bỏ mũi đầu vào đối với những các hàng mỏng mà chỉ bóng này nhá. Thì bước đầu tiên thì chúng ta phải kiểm tra thoi suốt rồi nhá. Thì lưu ý là các anh chị kiểm tra xem con thoi của chúng ta này và cái suốt của chúng ta nó có bị méo, nó có bị vênh hay không. Nếu mà trong cái trường hợp mà con thoi của chúng ta nó bị méo, nó bị vênh thì nó thoát chỉ nó không đào, thì nó cũng gây đến hiện tượng là khi chúng ta cắt chỉ nó bị ngắn, và khi chúng ta chạy nó bị lạng chỉ, nó bị mắc chỉ, thì nó cũng gây cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu nhé. Và lưu ý là các anh chị chỉnh làm sao cho cái chỉ dưới chúng ta nó nhẹ nhé. Chúng ta đừng siết cái chỉ dưới chúng ta chặt quá. Nếu mà chúng ta siết cái chỉ dưới chúng ta nó chặt quá thì trong quá trình mình chạy là cái mũi đầu đấy, cái mũi đầu tiên của chúng ta, cái đường đầu tiên là nó không bắt được chỉ nhá, thì nó sẽ gây ra đến cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu nhá. Thì chúng ta cầm cái sợi chỉ chúng ta kéo đấy, chúng ta cảm giác con suốt của chúng ta nó phải quay đào, thoát đào, và nó không có cái tình trạng là khi chúng ta kéo nó bị mắc chỉ, nó bị rít nhé. Đó, anh chị kiểm tra làm sao con suốt chúng ta quay nó phải đào này, chỉ chúng ta nó phải thoát nhẹ này nhá, là ok nhé. Thì tiếp theo thì mình sẽ chỉnh đến dao nhé. Thì đây là con ốc để chỉnh tiến lùi cái con dao động này. Đấy, thì chúng ta lớn ốc ra thì chúng ta có thể đẩy ra đẩy vào con dao động này nhé. Nếu mà các anh chị mà đẩy cái cần dao này của chúng ta càng vào sâu đấy, thì máy của chúng ta nó cắt chỉ dưới càng ngắn nhé. Thì các anh chị chỉnh làm sao đó, chúng ta kéo cần này ra này, và chúng ta hơi đẩy vào một chút xíu này nhé. Đó, các anh chị đừng có đẩy cần dao của chúng ta nó vào sâu quá, thì nó cắt chỉ nó cũng bị ngắn. Thì một khi máy của chúng ta nó cắt chỉ dưới bị ngắn đấy, thì cái đầu vào của chúng ta nó sẽ bị bỏ mũi, nó không ăn chỉ được nhá. Nên là các anh chị cũng lưu ý này. Rồi bước tiếp theo thì chúng ta phải vẽ lại bài nhá. Thì lưu ý là các anh chị vẽ bài, các anh chị vẽ cái đường đầu tiên của chúng ta, các anh chị vẽ cho mũi chỉ chúng ta dày lại, và các anh chị giảm tốc độ đi nhá. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các anh chị vẽ này. Đầu tiên thì ta chọn là điểm bắt đầu, ấn Enter. Đó, mình chọn điểm bắt đầu này. Mình sẽ vẽ một bài là 20-20 nhé. Đó, thì ta ấn vào chỗ lưu đường chỉ này. Thì thường là mình chạy là mũi chỉ là 60 này, tốc độ nó là 2500. Thì cái đường đầu tiên anh chị vẽ chúng ta sẽ cho mũi chỉ chúng ta nó dày lại, là mình sẽ cho 40 nhé. Rồi ấn Enter này. Và cái tốc độ máy của chúng ta chỉ cho 2000 thôi. Nếu mà cái đường đầu tiên mà chúng ta vẽ thưa quá và tốc độ máy chúng ta nhanh quá thì nó không bắt được chỉ, nó gây đến cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu vào. Nên là mình sẽ cho mũi chỉ dày lại và giảm tốc độ đi nhá. Ấn Enter này. Rồi bắt đầu mình tiến hành mình vẽ này.
Sau khi ta đã vẽ xong cái đường đầu tiên thì ta ấn Enter và ta ấn vào cái chỗ lưu đường chỉ này. Rồi bắt đầu mình sẽ trở về cái mũi chỉ chúng ta về 60 và cho tốc độ chúng ta là 2500. Rồi ta ấn Enter. Thì xong cái bước này thì chúng ta lại vẽ bình thường như mọi ngày thôi nhá. Lưu ý là cái đường đầu tiên ấy mà cái mặt hàng nào của chúng ta nó bị bỏ mũi đầu vào, chúng ta phải vẽ cái đường đầu tiên của chúng ta cho mũi chỉ dày lại và giảm cái tốc độ của máy của chúng ta đi. Nếu mà các anh chị mà vẽ cái đường đầu tiên của chúng ta nó chỉ chúng ta nó dài quá, nó thưa quá và cái tốc độ máy nó cao quá thì trong quá trình chúng ta chạy nó không bắt chỉ được, nó gây tình trạng là bị bỏ mũi đầu vào nhá. Rồi bây giờ xong rồi mình sẽ khóa. Xong rồi mình sẽ khóa đường chỉ vào nhé. Đó, vẽ xong rồi các anh chị ấn Enter này. Ấn cây kéo cắt chỉ này. Ấn Enter tiếp này. Và ấn vào mũi tên này. Ấn Enter tiếp này. Ấn vào hình cái kính. Enter. Bắt đầu mình thoát ra ngoài này. Đó, thì bây giờ mình đã vẽ xong cái bài 20-20 nhá. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ phải giảm tốc độ của đường 1, đường 2 nhá. Thì chúng ta sẽ vào phần cài đặt. Đấy, chúng ta sẽ vào phần U này. Chúng ta sẽ giảm tốc độ của U10, U11 đi. U10 thì các anh chị chỉ để khoảng độ 800 nhá. Và U11 đây là đường thứ hai là chúng ta giảm xuống khoảng 1000 thôi. Thì các anh chị đừng để cái đường 1 này, đường 2, U10, U11 chúng ta tốc độ nó cao quá, nó nhanh quá thì cái mũi đầu tiên đấy, cái đường đầu tiên chúng ta nó khó bắt chỉ nhá. Đấy, chúng ta giảm đi. Đấy, xuống khoảng 800 hay 600. Đấy, khoảng 1000. U11 xuống 1000 này. Ok nhá. Rồi sau khi ấy ra mình sẽ thoát ra ngoài. Phải chỉnh đến cái chân vịt nhá, cao thấp của chân vịt này. Thì chúng ta quay cho chân vịt chúng ta xuống tận cùng này. Thì các anh chị chỉnh làm sao cho cái chân vịt của chúng ta nó phải cách cái mặt nguyệt một chút xíu nhá. Đó, chúng ta đừng chỉnh cái chân vịt chúng ta nó lên cao quá thì nó không giữ được hàng. Nó cũng gây đến cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu vào nhá. Đấy, bỏ mũi đường đầu tiên đấy là chúng ta chỉnh làm sao đấy cho nó hơi sát mặt nguyệt này. Tức là chúng ta chỉnh để hơi hở khoảng độ nửa ly thôi nhá. Đó. Chúng ta đừng để chân vịt chúng ta cao quá thì nó gây ra cái tình trạng là bị bỏ mũi đường đầu tiên nhá, đường vào nhá. Đó thì bây giờ mình sẽ chạy thử cho các anh chị xem là sau khi mình chỉnh xong thì máy nó còn bị cái hiện tượng là bị bỏ mũi đầu vào không nhá. Đó, mình sẽ chạy nhiều vào đây. Đó. Rồi, anh chị nhìn này, máy của chúng ta nó hết tình trạng bị bỏ mũi đầu vào này. Thì mình sẽ lật xuống phía dưới. Mình đang may chỉ khác màu nhé. Đó thì nó đã hoàn toàn là không còn cái tình trạng bị bỏ mũi ở cái đường đầu tiên này nhá. Đó. Và cái lúc mình chưa chỉnh đây. Đó, khi cái đường đầu vào chúng ta nó bị bỏ mũi này. Đó. Thì khi máy của anh chị mà đang chạy những cái hàng dày mà các anh chị chạy sang những hàng mỏng mà chúng ta may chỉ màu đen, nó bóng, nó hay gặp cái tình trạng là bị bỏ mũi cái đường đầu tiên này. Thì các anh chị cứ làm các bước như mình hướng dẫn thì chắc chắn là nó sẽ giảm được cái tình trạng là bị bỏ mũi đầu vào này. Nếu mà các anh chị chỉnh làm như thế không được ấy, thì các anh chị vẽ bài chúng ta cho lại mũi đi là ok nhá. Thì video hôm nay mình đã hướng dẫn các anh chị là cách khắc phục và xử lý cái tình trạng máy lập trình của chúng ta khi chạy nó bị bỏ mũi đường đầu tiên này. Thì các anh chị xem video mình thấy hay, thấy hữu ích thì anh chị hãy để lại cho mình xin một like
một đăng ký kênh, nhớ ấn một cái chuông 2 lần để nhận những thông báo video mới của mình ra. Mình xin chúc tất cả các anh chị là thành công.